everyone, kính chào và cô bác đến với channel của Sally. Mình biết là dạo này mình không có quay gì hết và mình có đọc vài comment thì kêu là mọi người khá là ủng hộ mình và kêu mình là ra thêm đi. Và bây giờ here I am. Background nó khá là lạ đúng không? Thật ra thì mình không có đang ở nhà bởi vì mình đang ở nhà của bạn mình ở Úc. Melbourne hôm nay tiết trời cũng khá là lạnh lẽo. Thì gần 2 năm rồi mình chưa có được về Việt Nam nữa, cho nên là mình khá là nhớ. Không phải khá là mà rất là nhớ luôn. Thì mình có hỏi thăm bạn bè các kiểu là dạo này Việt Nam sao, Sài Gòn sao rồi. Cái mọi người đều nói là Sài Gòn dạo này lạnh lắm, 18, 19 độ. Mọi người đi ra đường mọi người mặc hoodie rồi tùm lum tùm la hết. Sài Gòn đâu có lạnh. Sài Gòn đâu có lạnh đâu. Sao Noel ra đường trai với gái cứ quấn lấy nhau à? Tại vì thật sự mình đang ở Melbourne, trời rất là lạnh, tao còn thấy lạnh. Rất lạnh, rất lạnh. Lạnh quá, mình đang ở Melbourne thiệt hả? Ừ, thiệt mà, cái gì đó Melbourne mà có hồ con rùa, Melbourne mà có Ila. Là sao? Đây là Melbourne. Thật ra thì bạn Rachel nói đúng rồi đó mọi người. Tụi mình đang ở Sài Gòn. Dừng chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng mưa tà áo tung bay. Mình vừa mới đáp từ nước ngoài về từ Úc về tới Sài Gòn trong chiều hôm qua thôi. Và đây là ngày đầu tiên mình ở trong khách sạn cách ly. Tụi mình cách ly ở Novotel ở đường Võ Thị Sáu, quận 3. Trời ơi, có đồ ăn nữa. Alo. Dạ đúng rồi. Địa chỉ nhà của em Trảng Đài. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Hồi nãy anh nhân viên ảnh cắt nhài ghê vậy đó. Hồi nãy mình có nói là mình đang ở Novotel quận 3. Và chi tiết cách ly thì mình để biết sao mình nói nha. Bây giờ thì chủ yếu là mình sẽ cho mọi người xem một cái vlog nhỏ về cái hành trình từ bên Úc về tới đây của tụi mình. Rất gian nan cực khổ. Tôi 24 giờ không ngủ. Mọi người có biết cái cảm giác mà ở Việt Nam, ở Sài Gòn mà kiểu chưa bao giờ mà ở trong khách sạn á, cho nên là như kiểu staycation. Như staycation á, cho nên là cái cảm giác tiện ngồi xuống nhìn xuống đường phố Sài Gòn mà nhìn từ một cái nơi đó lạ lùng á, nó không có giống như Sài Gòn. Bây giờ tụi mình vẫn còn cảm thấy là khá là sốc á, kiểu như là kiểu mình đang ở đâu á chứ. Đúng rồi, mình đang ở đâu, mình đang đi du lịch ở đâu á chứ không phải là đang du lịch ở Sài Gòn. Du lịch đang ở Sài Gòn. Sẽ nói luôn về cái chi tiết sơ sơ chi tiết về cái chuyến bay của mình. Cái vé của mình là bao nhiêu tiền ta? Tính ra là 4.800 USD, là cỡ xấp xỉ là 100 triệu, 100 lẻ mấy triệu Việt Nam đồng, là bao gồm chi phí cách ly và chi phí những cái chi phí khác luôn. Thật sự mà nói là cái chuyến của mình nó khá là đắt, quá đắt luôn. Nó đắt hơn bình thường tại mình mua via đại lý. Những cái chuyến bay bình thường là cỡ 60 mấy 70 mấy triệu, nhưng mà mình mua tận trăm mấy được mới lận, cho nên là coi như là rút kinh nghiệm lần sau là sẽ research thêm. Ba mẹ mình vẫn muốn trả tại vì đương nhiên rồi, lâu rồi không có gặp con gái gù là nhớ chứ. Thì đó, cái chuyến này là chuyến bay thẳng từ Sydney sang Melbourne. Từ Sydney về Sài Gòn, có nghĩa là tụi mình phải từ Melbourne mình bay qua Sydney, xong rồi cái mình mới từ Sydney mình bay về Sài Gòn. Trời, cái con này điệu đà. Xin lỗi vừa. Thôi không làm mất thời gian mọi người, mình cũng sẽ không ngưng nói về việc tiền bạc này, nó khá là tiêu cực. Cho nên là thôi, mời mọi người xem cái vlog nhỏ của tụi mình chuyến đi bão tố từ kia về đây nhé. Chào mừng mọi người đến với chuyến bay đi về cội nguồn của Sally và Rachel. Sau khi chuẩn bị đầy đủ mọi giấy tờ thì mình đang trên đường đi test PCR. Sở dĩ test cận ngày như vậy bởi vì họ yêu cầu kết quả ra trong vòng 72 tiếng. Không hiểu sao mùa dịch mà mọi người có cấm nào đi du lịch, cho nên là tụi mình bắt taxi đi 3 chỗ clinic mà vẫn xếp hàng ói luôn, cho nên tụi mình phải bấm bụng đi ra sân bay. Tại vì sân bay là nó cho một cái rapid test, chỉ còn đợi 90 phút là có. Mà khổ nổi, hai con đâu có biết lái xe, một con thì có bằng eo còn một con thì không chịu thi bằng, cho nên tụi mình phải bắt taxi đi từ đầu tới cuối. Tối về không có tiền cho nên
nên đi bus. Ok, mọi thứ đã chuẩn bị đầy đủ, tụi mình sẽ lên đường đi thỉnh kinh thôi. Đi Sydney lộn. Bởi vì hôm qua móc hết tiền trả cho ông tài xế taxi rồi, cho nên tụi mình thành hai con đổ nghèo khỉ. Cho nên hôm nay tụi mình sẽ đi Sky Bus để đi ra sân bay. Trước khi đi phải mua vé, có mệnh giá là hai đứa là cỡ 680.000 Việt Nam đồng. Đợi tí đi, từ từ nó phục cái vé đó nhìn mắc cười lắm. Đó, mắc cười chưa? Cười đi cho tao đỡ quê. Tới giờ lên đường rồi. Hôm nay chúng ta sẽ ra Melbourne Tullamarine Depot chờ nha. Đây là chiếc bus của chúng tôi, chạy cỡ 40 phút là ra sân bay rồi. Ngồi nhìn thành phố Melbourne lần cuối cùng trong năm mà nước mắt trực tuôn. Tự hứa với lòng sẽ trở lại Melbourne với một diện mạo bớt trẻ trâu hơn. Đã tới sân bay Melbourne. Và sân bay nào mà bay nội địa thì cũng hành khách cũng sẽ tự làm cái phần mà self check-in, là sẽ nhập cái code vào cái kiosk này để tự lấy vé ra. Bởi đi du học phải tự làm cái tính mà độc lập nha. Hãy theo chân tôi đến với cổng số 49 nhé. 7749 ngày, chúng ta cùng đi nào. Con ơi, con có thấy máy bay đẹp không kìa? Trời ơi, ở đây có 3 chiếc, mày thích chiếc nào tao cho mày chiếc đó. Lừa đi. Cả 3 à? Được luôn, đi chốt đơn nào. Mặc dù chỉ là một cái chặng bay nhỏ, nhưng mà mọi người có biết cái cảm giác mà sau 2 năm cái được ngồi lên máy bay lần đầu tiên đó, ta nói nó tê. Đã cập bến tới Sydney. Thật sự là cái public transport system ở Sydney nó rất là khác so với Melbourne, cho nên là mình phải gọi điện cho bạn mình để nó chỉ đi bus, chứ không là chắc đi bộ mất. Đường phố Sydney rất là xanh sạch đẹp nha, nhất là cái khu mà gần sân bay, rất là giống Singapore luôn. Trời, khúc này là đi lộn khách sạn nè, mà ngồi đó quay đi, quê muốn chết. Với cái sự mà cực nhọc và xui xẻo lần thứ N của tụi mình thì tụi mình đi sai khách sạn. Tụi nó trùng tên nhưng mà cách nhau một khoảng đường rất là xa, tụi mình phải cuốc bộ tới gần 10 phút. Chào mọi người, tình hình là tụi mình đang rất là mệt. Và cái chị đại lý của mình á book cho cái khách sạn gì á mọi người nhìn cái thang máy nè, mình cũng không biết nữa. Mà mở cửa không ra luôn mọi người. Mình biết là ở có một đêm thôi, 10 giờ sáng hôm sau là bay rồi. Nhưng mà mình cũng không biết nói sao nữa. Tại vì cái giá tiền mình bỏ ra cũng không có rẻ đó. Mình nghĩ mình xứng đáng để nhận được một cái dịch vụ khá là ổn hơn. Nhưng mà được cái là cái view khá là đỉnh nha. Trời ơi, toàn máy bay của tao không chứ đâu. Mọi người mình nhìn hơi tàn tạ, nhưng mà mọi người nhìn cái toilet này nhìn hơi ghê đúng không? Mà tụi mình bị nhát nữa, cho nên là tụi mình định là một đứa tắm á là đứa kia sẽ ngồi lên cái bồn cầu. Nói chung là xong rồi swap ấy, tại vì Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với căn nhà thứ hai của mình. Thì ngay đằng sau của chúng ta đây, đó chính là không nói gì, không giấu gì các bạn. xe tới. Ở trước đâu? Bực ghê, đang quay cái tự nhiên Uber tới hả? Xin chào mọi người, mình đang ở hầm Thủ Thiêm. Mình đang đi gặp bạn của mình ở bên Sydney, lâu rồi không gặp. Bật mí là hồi đó mình là học sinh của trường quốc tế Á Châu cơ sở Cộng Hòa. Và tụi mình chơi chung một cái nhóm rất là thân mấy năm rồi, cho nên là hôm nay nhớ mấy đứa đó quá, cho nên là tranh thủ đi gặp tụi nó một chút. Đây, mấy em đây. Thật sự là không có gặp nhau đầy đủ đâu, nhưng mà thôi như đây là cũng đỡ nhớ rồi. Nói thiệt là Sydney mình đi được 2 lần thì mình thấy là nó khá là giống những nước khác cộng lại ấy. Cái khúc thì giống Singapore, khúc này thì cực kỳ giống Osaka ở Japan luôn. Tụi mình về nhà là đã tối rồi, cộng thêm 6 giờ sáng ngày mai phải có mặt ở sân bay, cho nên là tụi mình quyết định thức tới sáng. Bởi vì thật sự là cái khách sạn này cũng không có muốn ngủ thấy khá là nguy hiểm. Chào mừng mọi người đến với chuyến bay đi về cội nguồn của Sally và Rachel phần 2. Thầy với mọi người là sân bay đông cực. Mình tới cỡ 6 giờ mấy 7 giờ mà thật sự là đứng xếp hàng 1 tiếng đồng hồ mới được vô. Nó rất là đông, mình không có ngờ là đồng bào Việt Nam mình lại về đông đến như vậy. Đây là khúc này là mọi người đang ngồi quá trời quá đất nè. Sau khi chờ mòn cái đích thì cuối cùng tụi mình cũng được vô cái ống để đi vô sân bay rồi. Ý là đi vô máy bay rồi. Tụi mình ngồi tuốt ở dưới lận, tại vì tụi mình mua vé khá là trễ. Cái ngày mua vé là khoảng 12 giờ trưa là đóng cổng rào. Đây, lúc này là tụi mình được yên bề gia thức rồi nè. Ngồi đây thì cũng không thích cho lắm đâu, tại vì tụi mình ngồi ở giữa cái hàng view, không có được ngắm cửa. Thật sự luôn, tôi cứ tưởng là được cho mấy cái khay đồ ăn như bình thường, thì tôi rất là thích ăn đồ ăn máy bay. Nhưng không, nó cho cái bịch đỏ này, mà trong cái bịch đỏ này toàn mấy cái đồ ăn tào lao như là bánh mì xúc xích cát,
Trời đất ơi, sao mà ăn trời, rồi cho cái quả quýt, quả cam gì đó, không biết cái quả gì. Ngồi cãi xong cái thằng kế bên đó là dạ quả quýt đó chị. Nè, cuối cùng máy bay cũng cất cánh. Nhìn mà khá là chạnh lòng bởi vì tạm biệt Úc Châu. Bữa ăn thứ hai là chị em song sinh của bữa ăn thứ nhất, cũng là bánh mì rồi tùm lum. Hay xin lỗi, cái miếng bánh mì là tôi cạp một miếng thấy dở quá cho nên là nhả ra. Thật sự không sữa chua nào mà ngon bằng sữa chua Vinamilk ở nhà mình. Rất là nhớ luôn. Vì đêm qua thức trắng cho nên là lên máy bay tụi tôi ngủ nhiều lắm, ngủ 3-4 chập lận. Nhưng lúc mà không ngủ thì tụi tôi nói chuyện tầm tào là quen muốn hết cái máy bay luôn. Đây nè, cái video này là tôi nhờ mấy bạn ở hàng ghế bên kia chụp chứ đâu có quay được. Trời ơi, cuối cùng cũng được đáp xuống Sài Gòn, Việt Nam thân yêu rồi. Chào mọi người, mình đã đáp xuống Việt Nam rồi. Hiện giờ chúng ta đang ở sân bay Tân Sơn Nhất. Oh yeah. Sau một buổi xếp hàng dài thòng lồng thì cuối cùng mình cũng được đi ra cái chỗ mà để mặc mấy cái bộ xanh xì trùm này nè, để di chuyển về khách sạn. Cái bộ này có một size mấy đứa mà cao cao cỡ như con bên phải á thì mặc nhìn ok, chứ lùn lùn như mình mặc xệ xệ nhìn thấy gớm. Mặc đồ xong rồi bây giờ di chuyển vào khách sạn. Mọi người nhìn chú voi con của mình kìa, cũng phải kiếm một khi đó bọc cái dòi nó lại chứ. Hello mọi người, và chúng ta đã tới Sài Gòn rồi. Oh yeah, chúng ta đang ở trên sân bay cách ly, chuyến xe cách ly. Địa điểm là Novotel ở quận 3. Thì đây là hai người bạn của mình và đây là Bảo, người bạn mới mà thật ra là kết bạn Facebook nhau lâu rồi nhưng mà không có biết nhau. Đến bây giờ mình vẫn không tin là mình được về Sài Gòn luôn mọi người. Tự nhiên nhìn trên đường có quá trời xe máy luôn, xong rồi mình cứ nhìn mọi thứ nó cứ bé bé lại kiểu gì á. Cái cảm giác rất là lạ luôn. Mà ngồi trên xe ai cũng im ru hết trơn, có mình ba đứa mình nói như ba con dẹt vậy á. Cho nên sau đây là 2 màn phỏng vấn nhỏ để góp vui cho chương trình. Tình hình là 2 năm rồi mới được về tới nhà nên là đang rất là xúc động, nước mắt đang trực trào nhưng mà đang phải kìm lại. Ngại. Em xin hết. Mình không thể nói nên lời được. Mình đã 3 năm rồi cũng chưa về luôn. Tại sao? Cảm giác bây giờ mình cứ như đang mơ, không nghĩ mình đang ở Sài Gòn. Không thể nói nên lời gì nữa. Tự nhiên sau dịch cái mọi thứ thay đổi rất là nhiều, nhất là cái chuyện đóng cửa. Cái chỗ này Hoàng Phúc á, cái Kapa gì đó, nó theo tụi mình không biết bao nhiêu năm rồi, cái bây giờ nó đóng chạnh lòng ghê. Nhưng mà thôi, cuối cùng là cũng vô khách sạn rồi nè. Cái tự nhiên vô đây cái thấy thằng bạn cùng lớp hồi năm ngoái, cái nó nói là nó nhìn tao, nó biết là tao lâu lắm rồi, nhưng mà có một mình tao là không nhận ra nó. Trời ơi, ngại ghê vậy đó. Chào mừng mọi người đi nào. Trời Trời ơi, nhìn view phòng nè. Ủa trời ơi, view thành phố mọi người ơi. yeah. Ok là thứ 3, thứ 6. Cuối cùng hành trình đi vượt biển của mình cũng đến đây là hết rồi. Còn video cách ly thì mọi người đợi đến part 2 nha. Thấy chuyến đi của tụi mình như thế nào? Nó rất là cực khổ. Nếu mà mọi người có muốn chia sẻ cái gì hay là yêu cầu hay là thắc mắc gì thì cứ comment ở phía dưới nhé. Nhớ comment chứ không quê lắm. Cảm ơn mọi người đã xem từ đầu cho tới đây luôn, mình rất là appreciate. Và hiện tại thì tụi mình vẫn còn đang ở hotel quarantine, cho nên là tụi mình sẽ làm video thứ 2 nói về cuộc sống quarantine trong 7 ngày, có thể là 8 ngày. Vô đây, tới đây thôi nha. Cảm ơn mọi người và bye bye. Nhớ subscribe nghe chưa? Subscribe đi, nhớ subscribe.